Xin chào anh em. Em sẽ giới thiệu anh em một chú Sam Pearl Albino máy Big Sport 35 phân, quá hoàn hảo. Anh em thì nào mà thích mua về ép đẻ này thì lựa chọn luôn, về là ghép cặp luôn rồi, không phải chờ đợi nữa, chỉ cần một con đực nữa thôi là ghép đẻ được. Rồi anh em xem này, cá hoàn hảo nhá, không rách gì nhá, bể của em mà rộng 60 phân nhá, thì chú này nó rơi vào khoảng 35 phân. Đây có một chú nữa, rồi chú này cũng tầm 35 phân. Không rách gì đâu nhá, cũng Big Sport luôn. Chú này đuôi ngắn, xăm mái anh em nhá, về ghép đẻ vài tháng lại ra được sản phẩm.